have been able to think a little bit about what we have done today. Và trong một tiếng vừa rồi á, thì thầy nghĩ rằng là các anh chị đã có một bữa trưa rất là ngon miệng rồi. Và trong thời gian mình ăn rồi xong rồi mình nghỉ ngơi thì mình cũng có đủ cái thời gian để mà đâu đó cái mình ngồi mình nhẩm, cái mình nhớ lại những cái nội dung bài học mà mà buổi sáng á, thầy MAREK đã chia sẻ với chúng ta. We looked at primary language, which is pictures. Và trong buổi sáng ngày hôm nay chúng ta đã được học về ngôn ngữ chính, là ngôn ngữ đầu tiên của chúng ta. We saw how pictures can convey things in any language. Và mình đã học được ra rằng là một bức ảnh á, là nó có thể truyền tải được rất là nhiều thông điệp luôn. We also looked at how mind maps were invented by looking at the most important graph. Và mình cũng đã tìm hiểu được cái lý do, cái nguồn gốc để mà phát minh ra được là cái phương pháp sơ đồ tư duy của chúng ta thông qua việc tìm hiểu về cái biểu đồ quan trọng nhất. By listening to a list of words, we were able to see how we can remember the beginning and the end of learning. Và thông qua một cái trò chơi thí nghiệm nho nhỏ là bao gồm cái danh sách có rất là nhiều từ trong đó, thì mình cũng đã hiểu ra được là những cái hiệu ứng giữa điểm đầu và điểm cuối. This is called primacy and recency. Và những cái hiệu ứng ở điểm đầu, điểm cuối đó là cái thời gian mà chúng ta có thể ghi nhớ được thông tin rất là tốt. We also looked at the von Restorff effect, how we remember things that are different. Và tiếp theo thì mình cũng đã học được một cái hiệu ứng, và hiệu ứng đó được gọi là von Restorff, có nghĩa là não bộ của chúng ta sẽ có thể ghi nhớ được những cái thông tin nào mà nó đặc sắc, nó nổi bật so với những cái thông tin thông thường. The example we used for that was the word Ho Chi Minh, which was different to the other words. Và ví dụ nổi bật mà chúng ta có thể thấy cho cái hiệu ứng von Restorff đó là trong cái danh sách 30 từ đó là có một cái từ rất là đặc biệt luôn, rất là đặc trưng, nó khác hoàn toàn so với những từ còn lại, đó là từ Hồ Chí Minh. Và rõ ràng là khi mà em hỏi đến cái từ nào đặc biệt không, là có rất nhiều anh chị đã có thể trả lời ra được, còn đó là cái từ Hồ Chí Minh. And we also looked at repetition and association. So things that are repeated that mean similar things are easily remembered. Và sau đó thì mình cũng đã biết được rằng là về cái hiệu ứng là lặp đi lặp lại nè, và cái hiệu ứng liên tưởng, và giữa các từ đó nó được lặp lại rất là nhiều lần, và giữa những từ đó nó cũng sẽ có những cái sự kết nối với nhau. We also looked at interest level. If something is very interesting to us, we tend to remember more about that subject. Và mình cũng khám phá ra được một điều rằng là nếu như mà mình học một cái chủ đề nào đó mà mình yêu thích nó, mình quan tâm tới nó, thì là mình sẽ có cái xu hướng là mình sẽ ghi nhớ thông tin được tốt hơn. And very importantly, we used that very von Restorff example by giving you a list of words that were not in the list. Và thông qua đó các anh chị, khi mà sử dụng cái hiệu ứng mà von Restorff để mà mình làm cho cái điều mà mình yêu thích nó trở nên nổi bật, nó trở nên đặc sắc hơn, thì mình sẽ kết hợp hai cái đó để mà mình có thể là ghi nhớ được thông tin. That was a good demonstration about how our mind can be creative very, very quickly and easily. Và thông qua những cái mô tả, những cái hiệu ứng này, thì chúng ta có thể hiểu được ra rằng là não bộ của chúng ta thật sự là có thể có được cái khả năng tư duy sáng tạo vô cùng là tuyệt vời. An important lesson we learned was spaced reviews and recall. Và một cái bài học tiếp theo đó chúng ta đã được học đó chính là về cái phương pháp
học tập ngắt quãng đó các anh chị, tức là mình sẽ ôn tập theo có cái chu kỳ, có cái sự ngắt quãng để mà mình có thể tăng được cái lượng kiến thức mà mình có thể ghi nhớ, gợi nhớ lại sau mỗi lần mà mình tham dự, mình học cái điều gì đó mới. We learned about the secret of how we remember, that we must start forgetting and then remembering again for it to be effective. Và thông qua đó mình đã phát hiện ra được một cái bí mật nó vô cùng là thú vị. Đó là nếu như mình muốn nhớ một cái thông tin nào đó, một cái điều gì đó lâu hơn, thì mình phải học cách quên nó đi. Tại vì khi mà mình quên thì mình phải có rất là nhiều nỗ lực để mà mình có thể nhớ, mình kiếm lại cái thông tin đó. Thì thông qua cái cách như vậy, mình thực hành như vậy thì mình sẽ khắc sâu được cái nội dung, cái kiến thức mà mình cần phải nhớ. The use of mind maps to achieve this was very, very useful. Và thông qua đó thì mình cũng sẽ có thể kết hợp cùng với lại phương pháp sơ đồ tư duy để mà mình có thể đạt được những cái kết quả, những cái gọi là mình sẽ làm tăng lên cái khả năng hiệu quả trong cái việc học tập của mình. It means that we can invest a very small amount of time to review things and remember them very well. Và bằng cách là kết hợp với phương pháp sơ đồ tư duy nè, là mình chỉ cần bỏ ra rất là ít thời gian để mà mình có thể tổng quát, mình ôn tập lại kiến thức theo cái chu kỳ, cái thời gian của cái sơ đồ mà Đường Công học tập với các anh chị. Thì như vậy là cái lượng kiến thức mà mình ghi nhớ lại và mình biến nó thành cái kiến thức trong cái bộ nhớ dài hạn của mình là sẽ được lâu hơn. Towards the end of the day today, I would like to give you more time to develop and finish your mind map about your favorite fruit. Và từ đây cho đến trước khi mà cho đến cái lúc mà mình kết thúc buổi học ngày hôm nay đó các anh chị, thì là thầy sẽ hướng dẫn và là cùng với các anh chị làm cho cái bài mind map về cái chủ đề là trái cây yêu thích của mình, nó sẽ được hoàn thiện và hoàn chỉnh hơn. During this period of time, I would like to hear any questions you have, and I am happy to answer as many of them as I can. Và cũng sẽ có một cái phần đó là phần giải đáp, tức là các anh chị sẽ có cái câu hỏi nào thì mình sẽ gửi trong phần chat để mà thầy sẽ thấy câu hỏi của mình và thầy sẽ giải đáp những câu hỏi của các anh chị, và thầy rất là sẵn lòng để mà thấy được càng nhiều câu hỏi càng tốt. You will be given the instructions on how to submit these for the medal if you wish to. So please wait for those instructions. Do not send them to me because I am not marking them. Và sau cái buổi học ngày hôm nay á, là ban tổ chức sẽ hướng dẫn các anh chị cái cách thức để mà mình nộp bài về cho ban tổ chức, và mình phải nộp bài và sau đó là sẽ có trọng tài để mà chấm điểm cho bài thi của các anh chị, và lúc đó là sẽ chọn ra một cái bài gọi là bài mind map xuất sắc nhất và sẽ là gửi thông tin đó cho thầy MAREK. Lúc đó các anh chị sẽ nhận được một cái giải thưởng, đó là huy chương dành cho cái bài mind map xuất sắc. Okay, let's look at something new. Dạ rồi, bây giờ là mình sẽ tiếp tục học những cái điều mới trước khi là mình nghe mình cái kiến thức chia sẻ để mà mình hoàn thành mình hoàn thành cái buổi học ngày hôm nay các anh chị ha. This section is about learning something new. Và cái nội dung mà bây giờ các anh chị sẽ được học đó chính là làm sao để mà mình có thể xây dựng được một cái buổi học, một cái tiết học lý tưởng cho học sinh. What is the best way we can spend our time to learn something new? Vậy thì là theo các anh chị nghĩ rằng là làm thế nào mà mình có thể phân bổ thời gian ra một cách hợp lý để mà mình tạo ra được cái thời gian đó để mình có thể học tập được hiệu quả nhất có thể à? I'm not talking about revision now. I am talking about the first time you learn something new. Cái giờ học này á, là mình sẽ không có nói về cái cách mình ôn tập lại, mình không có ôn lại bài cũ nữa, mà mình đang nói tới cái việc là mình học một cái kiến thức hoàn toàn là mới luôn. So this is when you are studying
not when you are in a classroom. Và đây cũng là cái lúc mà mình có thể là mình sẽ tự học, chứ nó không có chỉ là áp dụng cho những cái giờ lên lớp của mình nữa. You might have a book and you are trying to learn some new material from a book. Ví dụ như là các anh chị đang có một cái quyển sách, một cái quyển tài liệu mà mình cần phải nghiên cứu đi, và trong đó có rất là nhiều kiến thức, nội dung mới mà mình cần phải tìm hiểu về nó. We have a plan for the best way to study for 1 hour. Và với cái quyển sách này á, thì mình sẽ đặt ra một cái kế hoạch rằng là mình sẽ đọc và tìm hiểu nó trong vòng 1 tiếng đồng hồ. I know what happens when most people need to study. They procrastinate. Và thầy biết rằng là đâu đó là khi mà mình biết là mình cần phải chuẩn bị đi học á, thì một cái hiện tượng rất là phổ biến xảy ra với chúng ta là chúng ta thường hay trì hoãn cái kế hoạch mà mình đặt ra. Many people tend to put off doing jobs they do not like to do. Và đi kèm với cái đó là thường là mình sẽ hay có cái xu hướng rằng là thôi hôm nay không làm thì ngày mai làm cũng được, cho nên là mình thường hay để lại những cái công việc mà tức là mình thích cái nào thì mình làm cái đó trước, còn cái nào mình không thích thì thường mình hay để lại nó phía sau, mình không có bao giờ mình làm nó liền. So they put off studying, they put off reading until another day, and then they put it off again and again. Vậy là cứ thế là cứ ngày qua ngày, rồi mình cứ để lại, mình cứ trì hoãn cái công việc mà mình cần phải làm này, hoặc là mình trì hoãn cái bài mà mình cần phải ôn tập, cho nên là mình cứ để lại xong rồi mình chất thành đống thôi đó. So let's look at the best way to spend 1 hour studying something new. Vậy thì là bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu làm sao để thiết kế ra được một cái giờ học lý tưởng để mà chúng ta có thể là học được nhiều kiến thức nhất có thể trong một cái giờ, trong một tiếng đồng hồ. Some of these ideas might surprise you. Và trong đây á, trong cái chia sẻ của thầy Marek sẽ có những cái ý tưởng làm cho anh chị sẽ cảm thấy rất là bất ngờ nếu mà mình nghe chia sẻ của thầy và mình thực hiện theo. So the first 5 minutes of our 1 hour study, we do some mild exercise. Vậy thì là trong 1 tiếng đồng hồ này á, 5 phút đầu tiên mình sẽ bắt đầu có những cái gọi là khởi động nhẹ nhàng, mình tập thể dục, mình làm nóng cơ thể của mình. We do not have to run around the park or do strong exercise. Mình không có nhất thiết phải là đi ra ngoài công viên chạy dài vòng ở đó, hoặc là mình không có cần phải hít đất hay là tập tạ gì đâu các anh chị. We could just walk to a tap and get a glass of water or play with our pets for 5 minutes. Mình chỉ cần là có một cái khởi động nhẹ nhàng thôi. Ví dụ như là mình đi dạo, đi bộ nhẹ, hay là mình đi lấy một cái ly nước lọc mình để ở đó, hoặc là mình có thể chơi với thú cưng của mình cũng được. This gets our blood moving much faster and gives oxygen for our brain. Và với những cái khởi động làm nóng cơ thể như vậy đó, nó sẽ là tăng cái lượng oxy lên trên cơ thể của chúng ta. This is brain food. Và đó chính là một cái nguồn thực phẩm rất là tốt cho não bộ của mình. It tells our brain we are ready to start work. Tại vì là khi mà não bộ của mình tiếp nhận một cái lượng oxy như vậy á, thì nó sẽ cho một tín hiệu rằng là não bộ của mình đã sẵn sàng để bắt đầu cho những cái công việc tiếp theo. It puts us in a good frame of mind for study. Và lúc đó là não bộ của mình đã biết rằng là mình sẽ chuẩn bị những cái công việc để mà cho cái việc học tiếp theo của mình. For the next 20 minutes, we study something new. Và ở 20 phút tiếp theo là lúc này là chúng ta sẽ bắt đầu
tập trung vào cái việc học, mình học một cái điều gì đó mới ở 20 phút này. No phones, no distractions, just studying. Và trong 20 phút này mình sẽ hoàn toàn tập trung vào những cái kiến thức mà mình đang cần phải học, và lúc đó là sẽ không có điện thoại ha, không có Facebook ha, lúc đó là mình sẽ không có một cái sự gọi là sự sao nhãng nào đó để cắt ngang được 20 phút này của mình. While we are studying something new, it's a good idea to do a mind map of what we are studying. Và ở trong 20 phút này các anh chị, mình sẽ có thể là mình học và mình kết hợp thêm với cái cách là mình dùng phương pháp sơ đồ tư duy để mà mình có thể ghi chép lại, mình có thể là tổng hợp lại những cái kiến thức mới mà mình đang tìm hiểu. It does not have to be exactly 20 minutes. A little bit either way is okay. Và đâu đó thì thỉnh thoảng là nó không có cần phải đúng theo chính xác là 20 phút theo từng giây, từng khắc đâu. Nó có thể là xê dịch một chút xíu, có thể là nhiều hơn 20 phút hoặc là có thể ít hơn 20 phút. We have now spent 25 minutes of our 1 hour. Vậy là từ đầu cho đến bây giờ là mình đã tổng cộng mình bỏ ra là 25 phút cho cái quy trình là một tiếng học lý tưởng của mình rồi. We now spend 5 minutes relaxing. Và tiếp theo là mình sẽ có 5 phút để mà mình giải lao, mình thư giãn nhẹ nhàng. We need this time for primacy and recency. Tại vì là trong 5 phút giải lao này các anh chị, mình sẽ tạo ra một cái hiệu ứng, đó chính là hiệu ứng ở điểm đầu và điểm cuối. This is our cat. He is very good at relaxing. Và ở trên màn hình đó các anh chị, đây là một con mèo của thầy, và con mèo của thầy là lúc nào nhìn nó cũng rất là thư thái, lúc nào nhìn nó cũng rất là gọi là nhẹ nhàng, thoải mái luôn á. It is important to take a short break. Và ở lúc này thì mình có thể là mình tranh thủ, mình nghỉ giải lao hoặc là mình chợp mắt nhẹ trong vòng 5 phút. For the next 15 minutes, we do not study again. We do a review. Và trong 15 phút tiếp theo là lúc này là mình sẽ không có học cái gì đó nữa. Mình lấy cái 15 phút này để mà mình ôn lại những cái kiến thức mà mình đã học ở 20 phút trước. This is our first review, 10 minutes after we learn something. Và ở cái 15 phút này là các anh chị, là như mình đối chiếu, mình so với lại cái quy trình mà của ông Ebbinghaus đó, thì là ở cái 10 phút này là mình đang ôn lại những cái kiến thức mà đây là cái lần mà mình ôn tập lại lần đầu tiên á, để mà mình có thể ghi nhớ lại những cái gì mà mình đã học. This is very good for our short-term and long-term memory. Vì là đây là một cái thời điểm mà nó sẽ giúp cho mình có thể ghi nhớ được cái kiến thức để mà đưa nó vào bên trong cái bộ nhớ dài hạn của mình. We can use our mind map to help us do this review. Và ở lúc này đây thì chúng ta có thể kết hợp với cái phương pháp là sơ đồ tư duy để mà rút ngắn lại cái khoảng thời gian mà mình cần phải ôn tập lại. One of the great things about doing the review at this time is you might think of some new information that you can put into your mind map. Và có một điều thú vị rằng là nếu như mà ở cái bước này á, các anh chị kết hợp với phương pháp sơ đồ tư duy, thì trong cái lúc mà mình ôn tập lại, mình xem lại, thì đâu đó là mình sẽ có thêm những cái ý tưởng mới mà mình có thể bổ sung vào trong cái sơ đồ tư duy của mình. We now only have 15 minutes left. Vậy thì là bây giờ trong cái quy trình 1 tiếng của mình mình còn lại 15 phút cuối cùng thôi. The next 5 minutes we take another short break. Và ở trong 5 phút tiếp theo mình lại có thêm một cái giờ giải lao ngắn nữa. When people are running, they need to take a break to recover.
Và thậm chí là đối với những người gọi là vận động viên đi nữa đó, thì người ta cũng không có thể nào chạy liên tục được, đúng không ạ? Thì người ta chạy một lúc nào đó thì người ta cũng phải cần dừng lại để mà người ta hít thở, nghỉ ngơi. So relaxing is very good for our primacy and recency and for our memory. Và vì đối với não bộ của chúng ta cũng vậy, thì mình đã bỏ thời gian để mà mình học nè, xong rồi mình cũng cần phải có thời gian để mà mình nghỉ ngơi, để mà mình tái tạo lại thêm một cái quy trình mới của cái hiệu ứng điểm đầu và điểm cuối. For the last 10 minutes, you might be surprised about what we need to do. Và ở 10 phút tiếp theo thì là những cái điều mà thầy sẽ chia sẻ mình làm cái gì trong 10 phút này, chắc là các anh chị sẽ rất là ngạc nhiên đây nè. We review again. Mình sẽ ôn tập lại một lần nữa. We are reinforcing everything that we have learnt that is new. Và lúc này nè, chúng ta sẽ ôn tập lại tất cả những kiến thức mà mình đã được học ở cái lần mà trong cái quy trình là 20 phút đầu với lại là 15 phút tiếp theo đó. Many people disagree with this way of learning new things. Có rất là nhiều người không có đồng ý với lại cái cách mà mình phân chia thời gian học tập như vậy. But we find that it works so well. Nhưng mà đối với thầy Marek thì thầy thấy rằng đây là một cái cách có thể giúp chúng ta có thể cải thiện được cái khả năng học tập, cũng như cải thiện cái khả năng ghi nhớ thông tin của mình rất là tốt, rất là hiệu quả luôn. The 25 minutes or 20 minutes of learning something new is now very clear in your mind. Tại vì là trong cái thời gian biểu như vậy đó các anh chị, từ 20 cho đến 25 phút đầu á, thì mình sẽ hoàn toàn mình tập trung vào cái thời gian này để mà mình học một cái kiến thức gì đó mới, và nó được phân bổ rất là rõ ràng và cụ thể. Using this method, you can remember more than if you just studied all the way through 1 hour. Vậy thì là mình có thể áp dụng cái cách này, mình có thể áp dụng cái phương pháp cách phân bổ thời gian này để mà mình sử dụng làm sao cho một tiếng học của mình là một cách lý tưởng. Remember Ebbinghaus and the forgetting curve. Và anh chị có nhớ về cái biểu đồ của cái đường cong của sự lãng quên của ông Ebbinghaus không ạ? So the 20 minutes is you remember so much more than any other way of learning. Vậy thì là ở trong 20 phút đầu nè, là mình sẽ sử dụng cái thời gian này để mà mình học tập những cái kiến thức mới. So 5 minutes exercise, 20 minutes learning, 5-minute rest. Vậy thì là đầu tiên là mình sẽ có 5 phút để mà mình khởi động làm nóng cơ thể, 20 phút tiếp theo là dành thời gian để học tập, và 5 phút tiếp theo là mình sẽ nghỉ giải lao. And then we review. Don't forget day, month, day, week, month. Vậy thì là ở cái 15 phút tiếp theo này á, là mình sẽ ôn tập lại cái kiến thức mà mình đã học theo cái chu kỳ là sau đó 1 ngày, và sau đó là 1 tuần, và tiếp theo đó là 1 tháng. What you have done also is you have created a mind map that will allow you to review your work over and over again. Và cái cách để mà mình có thể ôn tập lại kiến thức của mình các anh chị là mình sẽ vẽ mind map ra, và khi mà mình vẽ mind map như vậy đó là mình cũng là một cái để mà hình thức để mình ôn tập lại kiến thức. When we do this review, we are likely to think of more good creative ideas. Và trong cái quá trình mà mình vẽ lại mind map như vậy đó, thì đâu đó là mình sẽ có thêm được những cái ý tưởng sáng tạo mới, hoặc là mình sẽ có thêm được những cái kết nối, những cái liên tưởng với cái kiến thức mà trước đó mình đã được học, mình đã nhớ. Then we take a 5-minute break and do another review.
Và sau đó là khi mà mình đã kết thúc 15 phút ôn tập như vậy thì mình sẽ có thêm 5 phút để mình nghỉ giải lao. Và sau khi nghỉ giải lao 5 phút này rồi thì mình sẽ dành 10 phút cuối cùng để mà mình ôn tập thêm một lần nữa. If we have more time to study, if we have another 1 hour we can study, we just repeat. Và nếu như mà lúc đó mình muốn học, mình muốn dành thêm nhiều thời gian để mà mình học với các anh chị thì mình chỉ cần lặp lại cái quy trình này một lần nữa. In this way, we have a very, very effective way of learning. Vậy thì là mình chỉ cần là thực hiện theo cái quy trình, cái thời gian biểu của 1 tiếng đồng hồ học như vậy là mình có thể là cải thiện được cái khả năng học tập của mình và đem lại cái hiệu quả rất là bất ngờ luôn. Remember, this is not to be used in a classroom, and this method is not to be used for reviewing work you have already done. Và có một cái điều lưu ý rằng là cái giờ học như vậy các anh chị sẽ không có áp dụng cho những cái tiết dạy của chúng ta ở trên lớp, mà chỉ là dành cho khi nào mình muốn tự học thôi, và nó chỉ áp dụng cho khi nào mình học một cái kiến thức mới, chứ không có phải là để mà mình phân bổ nó ra để mình ôn tập lại những cái điều đã học. This works perfectly if you are learning something new. Tức là khi mà mình cần học một cái gì đó mới thì mình sẽ áp dụng cái thời gian này để mà mình học cái kiến thức đó, chứ không có phải là sử dụng nó để mà ôn lại những cái điều mà đã học. We also have ideas about the best way to study for exams. Và tiếp theo nữa là chúng ta cũng sẽ cùng nhau tìm hiểu cái bí quyết làm sao để mà học tập hiệu quả cho những cái kỳ thi, cho những cái kỳ kiểm tra. Most people don't think about studying for exams until very, very close to the exam. Thường là các học sinh của mình hay là các bạn nhỏ này, hay là thậm chí là khi chúng ta có những cái công việc quan trọng á, là mình sẽ thường không có ôn tập trước đó đâu, mà mình thường hay để sát cái giờ, sát cái ngày đó là lúc đó mình mới lấy ra mình coi, xong rồi mình nhồi được bao nhiêu mình hay bấy nhiêu, đúng không ạ? This is a very bad idea. Thì thật sự là cách làm này á, nó sẽ không có mang lại kết quả gọi là tốt đẹp cho lắm. So we have a 9-step method of studying for exams. Vậy thì là trong ngày hôm nay, thầy Marek sẽ chia sẻ với các anh chị 9 bước làm sao để mà mình có thể có được một cái quy trình học tập hiệu quả cho những cái kỳ thi này, các kỳ kiểm tra hoặc là những cái lần quan trọng trong công việc của mình. Our first step is to use a mind map to record the lesson. Bước đầu tiên là chúng ta sẽ sử dụng mind map để mà có thể vẽ lại nội dung của những cái bài giảng, của những cái bài học này. This can be done very easily in the classroom. Và mình có thể sử dụng cái sơ đồ tư duy để mà mình vẽ lại cái bài học đó ngay tại lớp học luôn, cũng rất là dễ dàng và nhanh chóng. Writing notes in a lesson takes much longer. Thật ra mà so với cái việc là mình vẽ sơ đồ tư duy và cái việc mà mình cứ ngồi mình viết liên tục, mình viết tràn gian đại hải trên một cái quyển tập như vậy á, thì cái việc vẽ sơ đồ tư duy nó sẽ nhanh hơn rất là nhiều. And because it takes longer to write notes, you are not listening to the lecture. Và cũng bởi vì mình dành quá nhiều thời gian để mà mình chăm chú, mình viết rất là nhiều chữ ở trong cái nội dung ghi chú của mình, cho nên là mình không có còn thời gian để mình tập trung, mình lắng nghe những cái kiến thức quan trọng từ giáo viên nữa. I like to mind map very, very quickly. Thầy Marek rất là thích cái việc là thầy sẽ ngồi và thầy vẽ mind map của mình một cách nó rất là nhanh, chứ là một cái vẽ mà bản nháp đó anh chị, cho nên thầy thường hay vẽ rất là nhanh. I don't follow any of the rules of mind mapping. Thì cái lúc mà thầy vẽ nhanh như vậy đó, thầy không có vẽ theo bất kỳ quy luật nào của sơ đồ tư duy hết. I
I just want to get the information down as quickly as I can. Và lúc đó đó là thầy chỉ cố gắng làm sao để mà có thể có được nhiều thông tin nhất có thể trên cái bài vẽ sơ đồ tư duy của thầy. Later, when I have more time, I then like to redraw the mind map following all the laws of mind mapping. Nhưng mà sau đó khi mà cái bài sơ đồ tư duy của thầy đã xong rồi đó, nó có đầy đủ những cái ý quan trọng mà thầy muốn ghi lại đó, thì thầy sẽ vẽ lại một cái bài khác. Lúc đó là cái bài này á, nó sẽ được tuân thủ theo đầy đủ 5 quy luật của sơ đồ tư duy. This is normally a very good thing to do because it becomes your first review. Tại vì là khi mà mình vẽ lại lần thứ hai các anh chị, nó cũng là một cái cách để mà mình có thể thực hiện lại một cái lần ôn tập kiến thức. Tại vì mình vẽ lại những cái nội dung mà mình đã được nghe, đã được học, thì khi mình vẽ lại như vậy cũng là một cái cách để mình ôn tập lại kiến thức thêm một lần nữa. Step number 2, we need to find a place to put all of our mind maps. Và ở bước thứ hai thì sau khi mình vẽ xong cái bài mind map của mình ra một tờ giấy, thì mình cần phải tìm một cái bìa hồ sơ hay là một cái chỗ nào đó để mình có thể lưu trữ lại cái bài vẽ của mình. Once we do that, we need to write in our calendar when we do our reviews. Day, week, month, 3 months. Và ở bước thứ ba thì chúng ta sẽ sắp xếp thời gian ôn tập của mình dựa trên cái lộ trình mà ở cái đường cong học tập của Urban Ebony House đã đưa ra đó các anh chị. Tức là mình sẽ ôn tập theo một ngày sau đó, và tiếp tục là một tuần sau đó, và 1 tháng và 3 tháng sau đó. Tức là mình sẽ đánh dấu lại những cái ngày mình ôn tập trên cái lịch cá nhân, để mà tới cái ngày đó mình lấy cái mind map ra để mình ôn tập lại. Remember, reviewing a mind map does not take a long time because you are just looking at keywords and pictures. Và với cái việc là mình dành thời gian cho ôn tập lại kiến thức ở trên mind map á, là không hề tốn nhiều thời gian đâu ạ. Tức là mình chỉ cần nhìn lại hình ảnh nè, mình chỉ cần nhìn lại từ khóa nè, vậy là mình đã có thể ôn tập lại rất là nhanh chóng. The next step is to redraw your mind map. Và bước thứ tư là chúng ta sẽ vẽ lại mind map đó một lần nữa. By redrawing your mind map, you start thinking of new ideas, which will make your knowledge so much better. Và ở cái bước này á, khi mà chúng ta vẽ lại mind map thêm một lần nữa, thì đâu đó trong những cái kiến thức, những cái từ khóa của mình á, mình sẽ có thêm những cái liên tưởng mới, những cái kết nối mới nè, và mình sẽ có nảy sinh ra thêm được những cái ý tưởng mới dựa trên kiến thức mà mình đã học. The next step is to review a mega mind map. Và ở bước 5, bước này sẽ được gọi là mình sẽ ôn tập lại là siêu mind map luôn. A mega mind map is just putting all the most important things from each mind map lesson into one big mind map. Và ở cái siêu mind map này á, nó có nghĩa là nó sẽ tập hợp lại tổng cộng tất cả những cái mind map của các bài học trước đó, là mình sẽ gom nó lại, mình vẽ ra thành cái mind map khổng lồ có chứa đựng tất cả những cái nội dung từ những cái mind map nhỏ mà mình đã vẽ trước đó. In this way, you can see the whole story, the whole subject on one page. Và khi mà mình vẽ lại một cái mind map khổng lồ như vậy đó các anh chị, mình có thể dễ dàng mình thấy được cái tổng quan kiến thức mà trên tất cả những cái mind map đã thể hiện. Then we keep reviewing our mind maps like Ebbinghaus has taught us. Và cứ như vậy thì chúng ta sẽ lấy cái siêu mind map này, cái mind map khổng lồ này, mình ôn tập theo cái lộ trình mà Ebbinghaus đã đưa ra, là một ngày sau đó, một tuần, rồi 1 tháng và 3 tháng. The night before exams, most students will be studying very hard. Vậy thì là
thường mình sẽ thấy rằng là trước cái ngày mà đi thi á, là các bạn học sinh sẽ phải thức ngày thức đêm để mà cố gắng nhồi nhét học làm sao cho càng nhiều càng tốt để mà đi thi đạt được điểm cao. We suggest you do not do this. Nhưng mà thầy Marek khuyên rằng là trước kỳ thi á, là các bạn không nên làm như vậy. Relax, eat food, play sport, or have an early night and go to sleep. Điều mà các bạn nên làm trước ngày đi thi á, là mình cần phải có một cái tâm trạng nghỉ ngơi thật là thoải mái nè, ăn những cái món ăn đầy đủ chất dinh dưỡng nè, đi ngủ một giấc thật là ngon, hoặc là có thể là đi ra ngoài để mà chơi thể thao. If you are relaxed before you go into the exam, you will remember more. Tại vì là nếu như mình có một cái tâm trạng thoải mái, một cái tinh thần thực sự là thoải mái thư giãn á, thì lúc đó sẽ làm cho cái tinh thần của mình tham gia kỳ thi nó sẽ nhẹ nhàng hơn và nó sẽ mang lại kết quả điểm số nó cao hơn. It is very important to sleep well the night before an exam. Và ở bước tiếp theo là bước số 7, việc mà chúng ta có được một cái chất lượng, một cái giấc ngủ ngon, một giấc ngủ sâu trước cái kỳ thi là vô cùng là quan trọng luôn. Step 8, we go to the exam and we are confident and prepared. Và ở bước số 8, lúc này đây là mình đã chuẩn bị đầy đủ hành trang rồi. Mình lên đường, mình tham gia kỳ thi với một cái tâm thế, một cái tâm trạng vô cùng là tự tin. And step 9 is the best. We celebrate our success. Và ở bước cuối cùng là bước thứ 9, tức là mình đã tham dự kỳ thi với một cái tinh thần vô cùng là tự tin, tràn đầy chiến thắng luôn. Thì là ở cái bước thứ 9 là mình chỉ ăn mừng cái kết quả mà mình đạt được thôi. This is a very, very good plan for success in exams, and it works very well. Và với cái chia sẻ 9 bước vừa rồi của thầy Marek, đó chính là một cái lộ trình để mà các bạn nhỏ có thể làm theo, là thực hiện theo cái kế hoạch này cho những cái kỳ thi của mình để mà có thể giúp các bạn dễ dàng đạt được kết quả cao. This task makes studying for exams so much easier by using mind maps. Và những cái bước vừa rồi á, nếu mà các bạn nhỏ kết hợp với việc sử dụng phương pháp sơ đồ tư duy sẽ làm cho việc học của các bạn trở nên nhẹ nhàng hơn, vui vẻ hơn rất là nhiều. And that is what we suggest people do to study for exams. Và đó là tất cả những gì mà thầy Marek khuyên các bạn nhỏ nên làm theo để mà làm cho việc học của mình trở nên thú vị hơn nè, và làm cho các bạn không có còn cảm thấy phải căng thẳng trước những cái kỳ thi nữa. My students have used this method of studying for many years and they have been very successful. Và những học sinh của thầy á, đã áp dụng cái phương pháp này, áp dụng chính cái cách này, kèm theo đó là sử dụng phương pháp sơ đồ tư duy